Hello, xin chào anh em nhé. Thì sau một thời gian chơi chán con drone này rồi, mình không thích chơi nó to này các bạn ạ. Bây giờ muốn nó nhỏ lại đấy, chơi hôm nào gắn cái camera FPV vào ấy, chơi cho nó hay. Thì hôm nay mình sẽ cho con Flycam này nó nhỏ gọn lại để mình hôm nào mình gắn camera FPV vào. Thì mình sử dụng cái khung gầm SG200 này. Con này mình chơi lâu lắm rồi, hôm bữa bị nước vào để cháy mạch nên là mình tháo bỏ hết ra. Video này mình sẽ lấy cái mạch của con to này để đắp vào đây để làm một con nhỏ. Hôm nào mình gắn cái cam FPV vào mình chơi. Và tiền thể video này mình sẽ bung ra cho anh em xem cái ruột gan của con máy bay này. Bây giờ mình sẽ bung ra anh em xem nhá. Các bạn nhìn đống ốc này, cái Flycam tí tí mà đống ốc luôn. Chỗ này này. Khiếp, có dòng thì sản xuất có vài cái. Dòng thì làm mở cho mỏi hết cả tay. Bốn cái động cơ 720. Đấy, toàn bộ chỉ có như vậy thôi. Cái này nó cho ra cái bánh răng lớn hơn để làm cái lực kéo nó khỏe hơn. Cái lực kéo lúc sử dụng cái cánh này nó to hơn này. Bây giờ mình chỉ lấy từng này thôi. 4 cái motor thì mình sẽ dắt vào đây.
Mình sử dụng bộ cánh thuần nghịch này nhá. Cái này là bộ cánh của SG200 này luôn đấy. Đây, lấy một cái cánh màu xanh. Các bạn nhớ lắp đúng cánh vào này. Nếu mà nó bay ngược lại thì các bạn tháo ra, các bạn làm lại, đổi sang bên này. Đây là cánh A này, thì bên này nó sẽ là cánh B. Ở đây là cánh A.